Tôi update chiếc bàn phím cho Ni của mình. Con Stab này mình thấy khá ưng. Switch Toronto siêu êm, thích hợp cho môi trường văn phòng. Một bộ keycap siêu cứu nữa, Profamer oa nên hơi phẳng. Xong rồi test thôi. Hàng pha êm quá, lần sau mua thêm switch mới được.